Nhu Mẫu, từ Giả Loa Thành về đến Phiên Ngung, con chợt rõ mưu đồ đã sắp đặt từ lâu. Lúc ấy ước gì con có đôi cánh như chim vượt ngàn trùng xa tấp, báo hôn tin để tục chúa rõ tường. Sự việc qua phụ phàng, con quay về Âu Lạc đất đau thương, đau xót chán trường, chua cay quất nghẹn. Nhu Mẫu ơi, con biết nói làm sao cho hết ý cạn lời, xin chỉ dùng con để tìm Mỹ Châu công chúa. Nhu Mẫu, Nhu Mẫu ơi, xin hãy cho con chút ân lần cuối, để được ngón ngành giải tỏ đôi câu. Con đã mất rồi bóng dáng Mỹ Châu, khóc mối duyên đầu vì đâu nên nổi. Vừa qua bao bão tố, con quyết tìm nàng dù cho vạn cổ thiên lao, vết núi trung dài vượt tầm gần cao, mặc cho vô thét mưa gào, vẫn vẹn tình trước sau, sắc xuân không dời đôi. Nhu Mẫu xét suy chính con là kẻ đáng thương ấy, là người đáng tội chỉ vì lòng tham vọng của vua cha sai mộng cuồng chinh đã rẽ lối chiên đường. Trên bãi trần chiều đông, con tìm Mỹ Châu giữa cơn gió cánh cũ còn đây người xưa đâu vắng vàng, con như cánh chim sâu lẻ bạn gọi tìm nhau. Đây viên ngọc hôm nào xoay bóng chung đôi, kìa ngư quyển qua úa sao vì tan tóc. Hỡi ai tranh bá đồ dương, có nghe chăng tiếng khóc trước cảnh biển dâu, con đơn độc lẻ loi buồn. Mỹ Châu ơi, hỡi Mỹ Châu, nước sông viên ngọc mái lầu còn đây, mái lầu còn đây ánh trăng gầy lẻ bóng, anh xa em thật rồi trong giấc mộng tìm nhau. Bẩm thế tử, theo lệnh truyền thế tử, chúng tôi tìm được mớ lông chim. Đúng rồi, chiếc áo thiên nga khắc in màu tuyết mà Mỹ Châu từng mặc trong những ngày hội múa cung đình, thì ra nàng còn sống. Trời ơi, ta vui mừng vô kể, ta sẽ gặp Mỹ Châu. Quân, dạ, lông thiên nga này ngươi nhặt ở đâu? Bẩm thế tử, lông chim trắng lả tả bay theo gió, qua gần đá cao, xuôi về hướng biển đông. Quân, dạ, mã, thuyền xuôi về hướng biển đông. Trời ơi, phụ vương, vương lệnh của tân là tiếng của tử thần đưa lần ta vào cõi chết, tình nghĩa vui chăng từ nay xóa hết như mây trắng tan, sầu liễu kết mộng ngày xanh. Mỹ Châu ơi, cách đây làm chuyến lìa quanh cung tương lỗi nhịp sai em rồi, anh mang rầu trong kiếp bèo nước chia phôi ly biệt giấc mơ tình. Gia búa cầm tư thầm dắt thuyền đôi mình, liệu phải xa nhau thời gian dài vô tận, trót thương nhau rồi gieo rổ hận mà thôi. Cô nhớ nhau trong những buổi chiều rơi, mình sẽ gọi tên nhau lời vọng niềm. Nào thuở yêu đương cuộc đời dân sắc tím, tiếng nói ngày xưa tắt liền dưới âm điệu. Cho anh là kẻ vô lương,
ba tinh. Mỹ Châu ơi, nếu anh là kẻ xâm lăng bạc ác vô nhân, mở lối cho triệu quân vào đây thôn tinh. Đứng trước vực thẳm trời cao anh vừa sức tình, anh biết xử sao cho vuông tròn diễn lĩnh của phụ thân. Nở nước ân dân não cần anh quay cuồng như bông vũ. Mỹ Châu ơi, nếu tuân mạng cha là anh đã phụ em rồi. Anh là con cừu non bé bỏng Mỹ Châu ơi, đứng trước hổ lang vuốt nanh khát mau. Nếu nghĩa vợ tình chồng em không tái đạo, thì anh lại đem dông bão phủ phàng vùi dập cánh hoa xuân.